In my state, 174,000 Californians will Riêng die. cái tiểu bang Cali này 174.000 người sẽ chết. Most of them will go into eternity without Christ. Đa số những người đó sẽ đi vào trong cõi vĩnh cửu không có Chúa Giêsu Christ. In the next 365 days, Trong 365 ngày kế tiếp, 2.3 million Americans will die, and most of them will go into eternity without Christ. 2.300.000 người Mỹ sẽ chết, mà trong số đó có nhiều người không biết Chúa. In the next 365 days, Trong 365 ngày kế tiếp, 74 million people in the world will die. 74 triệu người trên thế giới sẽ chết. And most of them will go into eternity without Jesus Christ. Và đa số những người đó đi vào trong cõi đời đời mà không có Chúa Giêsu Christ. Love demands that we care. Tình yêu nó đòi hỏi chúng ta phải quan tâm. I am a fourth generation pastor. Tôi là mục sư thế hệ thứ tư. My father was a pastor and missionary. Ba của tôi từng là một mục sư và là giáo sĩ. And my great grandfather was a church planter led to Christ by Charles Spurgeon and sent to America. Và ông cố của tôi đã là người đi ra gây dựng hội thánh, đã được mục sư Spurgeon gửi đi qua nước Mỹ. And during my lifetime, my father never pastored a church more than 150 people. Và suốt trong cái đời làm chức vụ của ba tôi thì không bao giờ mà ông chủ tọa hội thánh trên 150 người. He was an average preacher. Ông thì cũng giảng cũng bình thường thôi. But he was a great carpenter. Nhưng mà ông là một người thợ mộc rất là giỏi. And everywhere my father planted a church, he would build a church building. Và khi nào ba tôi đến đâu để xây dựng hội thánh thì chính ông lại xây cái nhà thờ. And in his lifetime, my father built over 150 church buildings around the world. Và suốt trong cuộc đời của ông của ba tôi thì ông đã xây trên 150 cái nhà thờ khắp nơi trên thế giới. He built them on every continent. Hầu như cái lục địa nào cũng có. And even in his 70s, he was building a church in Siberia. Và năm đã trên 70 tuổi rồi, ông còn đi qua Siberia để mà xây cái nhà thờ ở đó. My father died a few years ago. Ba tôi qua đời cách đây mấy năm. And as he got cancer, it began to affect his mind. Và khi ông bị ung thư thì ảnh hưởng đến cái tâm trí của ông. And in the week before he died, we brought him home to the home to be at peace at home. Cái tuần lễ trước khi ông qua đời, chúng tôi đem về nhà để mà chăm sóc ở trong nhà. And my father had lost a lot of weight from the cancer. Vì bệnh ung thư, ba tôi mất đi nhiều ký. And during the last week of his life, the cancer began to affect his mind. Và trong cái tuần lễ cuối cùng đó, trước khi ông qua đời thì ung thư nó làm ảnh hưởng đến trí óc của ông. And my father began to dream aloud. Và ba tôi bắt đầu mơ mà nói lớn tiếng ra. And for the last week of his life, I sat by his bedside and listened to my father dream aloud. Và trong cái tuần lễ cuối cùng đó, trước khi ba qua đời, tôi ngồi bên cạnh giường để nghe những lời ông khi ông mơ mà ông nói lớn tiếng ra như vậy. Now you can learn a lot by listening to a person's dreams. Khi chúng ta nghe được những người nói ra những điều họ phát ra trong cái giấc mơ của họ, chúng ta cũng học hỏi được nhiều lắm. And as I listened to my father dream aloud about his life, I learned a lot about him. Và khi tôi nghe ba tôi phát ra những lời như vậy trong những ngày cuối cùng của cuộc đời của ông thì tôi học hỏi được rất là nhiều về cuộc đời của ông. Now my father never talked aloud or dreamed about being a hero in World War II. Không bao giờ ba tôi nhắc đến cái việc là ông mơ trở thành một anh hùng trong Thế chiến thứ hai. But he had risked his life often in the South Pacific. Nhưng mà ông cũng đã nhiều lần hiểm nguy tính mạng ở miền Nam châu Á. And I never heard my father dream about going fishing, which he loved to do. It was his favorite thing to do. Và không bao giờ trong cái giấc mơ ông không có nói ra là ông thích đi câu cá, mặc dầu tôi biết rằng cái môn sở thích đó là ông rất là thích. And during that week of dreaming, he never talked about movies he had seen or books he had read. Trong cái tuần lễ cuối cùng đó, ông không nói về những cái cuốn phim mà ông đã xem hay là những quyển sách ông đã đọc trong cuộc đời của mình. But I heard him dream aloud about building churches. Nhưng mà tôi nghe ông mơ và nói ra lớn tiếng là việc xây dựng những nhà thờ của Chúa. And in his final days, he was reviewing all of the churches that he had helped build. Và trong những ngày cuối cùng cuộc đời, ông ôn trở lại những cái hội thánh, những cái nhà của Chúa mà ông đã xây dựng đây đó. The day before my father died, that night became very agitated, very nervous. Và cái đêm cuối cùng trước khi ông qua đời đó thì ông trở nên bị dao động. I was sitting by his bedside with my wife and my niece.
Tôi ngồi bên cạnh giường với vợ tôi và cháu gái của tôi. And my father started trying to get out of bed, although he was almost near death. Mặc dầu lúc đó là sắp sửa chết rồi, không còn sức lực nữa, nhưng ba tôi tìm cách để mà leo ra khỏi giường. And he kept trying to get out of bed. Ông ta tìm cách để mà ráng vươn ra. And my wife said, Jimmy, you must stay in bed. Và vợ tôi với nó là ba phải nằm ở trong giường. But my dying father kept trying to get out of bed. Nhưng mà ba tôi cố gắng để tìm cách mà vượt ra để ra khỏi cái giường. And my wife kept saying, Jimmy, you must stay in bed. Vợ tôi nói ba phải nằm ở trong giường, đừng có ra. But he kept trying to get out of bed. Nhưng ba tôi cứ tiếp tục làm như vậy. And finally my wife said this to him. Và cuối cùng vợ tôi nói cái này: Jimmy, you are dying. What do you want? We will get it for you. Và vợ tôi nói: ba sắp chết rồi, ba cần cái gì ba nói để con lấy cho. And my father said these words. Ba tôi nói những lời như thế này: I've got to save one more for Jesus. Ba phải cứu thêm một người nữa cho Chúa Giêsu Christ. I've got to save one more for Jesus. Ba phải cứu thêm một linh hồn nữa cho Chúa Giêsu. He began to say this over and over and over. Và ba tôi tiếp tục lặp lại cái lời đó liên tục như vậy. Save one more for Jesus. Cứu thêm một người nữa cho Chúa Giêsu. Reach one more for Jesus. Hãy đi ra đến kiếm một người nữa cho Chúa Giêsu. Save one more for Jesus. Cứu thêm một người nữa cho Chúa Giêsu. I am not exaggerating. Tôi nói điều này không phải là phóng đại. In the next hour, my father maybe said it 100 times. Trong một tiếng đồng hồ như vậy, ba tôi có thể nói 100 lần như vậy. One more for Jesus. Cứu thêm một người nữa cho Chúa Giêsu. One more for Jesus. Cứu thêm một người nữa cho Chúa Giêsu. And I remember I bowed my head by my father's side. Tôi nhớ tôi gục đầu xuống, cúi xuống bên cạnh ba tôi. Tears were coming down my eyes. Nước mắt ràn rụa trên má của tôi. And I was thanking God for the legacy, the heritage of a father who in his dying moments was concerned about other people. Và tôi cảm ơn Chúa vì Chúa cho tôi được cái gia sản mà Chúa ban cho, đó là trong giờ phút cuối cùng của cuộc đời ba tôi được nghe những điều mà ba tôi quan tâm. And as I bowed my head, và tôi gục đầu by the side of his bed, bên cạnh giường của ba tôi, and as I was praying, khi tôi cầu nguyện, my father reached up his very frail hand. Ba tôi đưa cánh tay yếu ớt lên. And he put it on my head like a blessing. Và để trên đầu của tôi như một lời chúc phước. And he said these words. Và ông nói như thế này: Reach one more for Jesus. Cứu thêm một người nữa cho Chúa Giêsu. One more for Jesus. Thêm một người nữa cho Chúa Giêsu. One more for Jesus. Thêm một người nữa cho Chúa Giêsu. One more for Jesus. Thêm một người nữa cho Chúa Giêsu. I intend for that to be the theme of the rest of my life. Tôi nghĩ rằng đó chính là cái đề mục, cái trọng tâm của suốt cuộc đời của tôi. And I invite you to make it the theme of the rest of your life. Và tôi cũng mời gọi quý vị hãy chấp nhận điều đó như là một cái tiêu đề cho suốt cuộc đời của quý vị. If you know something more important, nếu quý vị biết một điều gì đó quan trọng hơn, if you know something more important than bringing people to Jesus Christ, nếu quý vị biết có điều gì đó quan trọng hơn là đem những người khác đến với Chúa Giêsu Christ, and building them up to maturity, và gây dựng họ đến trưởng thành trong Chúa, and teaching them to have their ministry, và dạy họ để họ có thể phục vụ Chúa, and sending them out to share the gospel with others, và sai phái họ đi ra để chia sẻ phúc âm với người khác, so that the whole world may know, hầu cho toàn thế giới có thể biết, so that people will be in heaven for eternity, hầu cho nhiều người sẽ lên ở trên nước thiên đàng vĩnh cửu, so that Jesus Christ can come back, để Chúa Giêsu Christ có thể trở lại, and so we can all live together forever. Chúng ta có thể cùng sống chung với nhau vĩnh viễn. If you know something more, I invite you to stand up right now and tell us. Nếu ai trong quý vị nghĩ rằng có điều gì quan trọng hơn trong cuộc đời của mình là điều đó, xin đứng dậy cho tôi biết. Because I decided a long time ago, I'm not going to waste my life. Vì tôi đã quyết định từ lâu rồi, tôi không có phí phạm cuộc đời của mình. And I don't want you to waste your life. Và tôi cũng không muốn quý vị phí phạm cuộc đời của mình. A lot of things that we are doing aren't going to matter 5 years from now. Nhiều việc chúng ta đang làm ngày hôm nay, 5 năm sau nó không còn giá trị, không có nghĩa lý gì cả. They aren't even going to matter 5 weeks from now. Có thể 5 tuần nữa nó không còn nghĩa lý gì cả. But when you bring somebody to Jesus Christ, you have made a friend for eternity. Nhưng mà quý vị đem được một người trở về với Chúa thì quý vị đã làm bạn với một người mà suốt cõi vĩnh cửu, suốt cõi đời đời. Now this is my question to you. Đây là câu hỏi tôi muốn hỏi.
Is anybody going to be in heaven because of you? Có người nào được lên thiên đàng bởi vì nhờ quý vị không? Is anybody going to welcome you and say, I'm here because of you? Có người nào sẽ chào đón quý vị? Tôi có mặt ở đây trong vương quốc, trong nước của Chúa bởi vì nhờ anh, nhờ chị, ông bà anh chị em để giúp tôi. Because you prayed. Bởi vì ông bà anh chị đã cầu nguyện. Because you witnessed. Bởi vì ông bà anh chị đã làm chứng. Because you gave sacrificially. Bởi vì ông bà anh chị đã dâng hiến với tinh lòng hy sinh. Now I know enough about sociology to know that the first generation of immigrants focuses on building family wealth. Tôi cũng học một ít về xã hội học để biết rằng cái thế hệ thứ nhất của những người di cư sang một quốc gia mới như ở Mỹ thì tìm cách xây dựng cái gia đình của mình để cho được có cái sự đầm ấm, Some of you grandparents and even some of you older parents came to this country with nothing. Có nhiều người lớn tuổi hay là ông bà của quý vị đến đây, đến xứ sở này hầu như không có một đồng xu dính túi. And God has blessed you. Nhưng mà Chúa đã ban phước cho quý vị. And you have worked hard. Quý vị đã làm việc vất vả. And you have built successful businesses. Và quý vị đã gây dựng được những cái cơ sở thương mại làm ăn được thành công. And I am proud of the Vietnamese community here in our county, my county, Orange County. Ở trong cái quận Cam này là quận tôi đang sống, tôi hãnh diện về sự thành công của người Việt Nam. And you have been model citizens. Và quý vị trở thành những công dân gương mẫu của nước Mỹ. But there's something more important than making money. Nhưng mà có một cái điều gì đó nó quan trọng hơn là làm cho nhiều tiền. It is bringing people to Jesus. Đó là đem người ta đến với Chúa Giêsu Christ. And we must learn to give back. Chúng ta phải học cái cách để cho trở lại. If you're going to learn to be like Jesus, you must learn to be generous. Nếu quý vị muốn học theo Chúa Giêsu thì quý vị phải học với tấm lòng rộng rãi, hào khoáng. Let me tell you my story. Tôi xin chia sẻ quý vị về câu chuyện của cá nhân tôi. When Kay and I got married 36 years ago, we began to tithe 10% of our income to the Lord. Khi vợ tôi và tôi lập gia đình cách đây 36 năm thì chúng tôi bắt đầu dâng phần 10 cho Chúa tất cả những lợi tức của mình. And the Bible says the first 10% goes back to God. Và Kinh Thánh nói rằng 10% đầu tiên là dâng cho Chúa, dâng trở lại cho Chúa. We said we may be in debt to other people, but we are not going to get in debt to God. God gets paid first. Và tôi nói rằng mình có thể mắc nợ người khác nhưng mình không thể mắc nợ Chúa được, mình phải dâng cho Chúa trước tiên. And so other people may have to wait on their bills, but God is honored first with the first part, not the leftovers. Và tôi nói rằng có thể những người khác chưa có nhận được cái tiền tôi trả cho họ, nhưng mà Chúa là người phải nhận được cái số tiền đó đầu tiên trước hết, chứ không phải là bằng còn dư thừa trở lại. Now at the end of our first year of marriage, we raised our tithe to 11%, 1% more. Sau cái năm đầu lập gia đình như vậy, chúng tôi nâng cái tỷ lệ dâng lên nữa, thêm một chút nữa là 11% thay vì 10%. At the end of our second year of marriage, we raised it another percent. We started giving 12% to the Lord. Và năm thứ hai thì chúng tôi nâng thêm 1% nữa là 12% dâng cho Chúa. At the end of our third year of marriage, we raised it another percent, started giving 13% to the Lord. Và đến năm thứ ba thì chúng tôi nâng thêm 1% nữa là dâng 13% cho Chúa. And every year for 36 years of marriage, we have increased our giving. Và suốt 36 năm lập gia đình như vậy, mỗi năm chúng tôi đều tăng lên cái phần dâng cho Chúa. Now, why did I do this? Tại sao tôi làm như vậy? Well, we weren't trying to impress people. Tôi làm như vậy không để cho người ta thấy rằng mình dâng nhiều để mà họ có cái ấn tượng tốt. In fact, we didn't tell anybody about it for almost 30 years. Thực sự tôi không nói điều đó cho ai biết, hầu như 30 năm không ai biết việc đó. But we wanted to become more like Christ every year. Nhưng mà tôi muốn rằng mỗi năm mình càng giống Chúa Giêsu Christ càng hơn. And you cannot be like Jesus without learning generosity. Và chúng ta không có thể giống như Chúa Giêsu Christ được nếu chúng ta không chịu học cái cách dâng hiến. You can give without loving, but you cannot love without giving. Chúng ta có thể cho người ta mà không có thương yêu, nhưng mà khi chúng ta thực sự yêu thương rồi thì chúng ta không thể không cho được. The Bible says God so loved the world that he gave. Kinh Thánh nói rằng Chúa yêu thương thế gian đến nỗi Chúa ban con của Ngài. So on years that we would get a raise or we would have a good year financially, we would raise our giving 3 or 4%. Thành có những năm mà chúng tôi được tăng lương và chúng tôi có thêm lợi tức gì đó thì chúng tôi tăng cái phần dâng cho Chúa có thể thêm mấy % nữa. And on years when we were financially tight and we didn't have any money or it was in a recession, we would just raise it maybe 1/4%. Và những năm gặp kinh tế khó khăn và chúng tôi không có thêm lợi tức hoặc là nó tình trạng gia đình nó vất vả thì chúng tôi
cũng dâng cho Chúa tăng lên, nhưng mà tăng lên có thể 1/4 của 1% chẳng hạn. But each year we would raise it a little bit.